Thiên Nhất Thương Trường Hàn Thành. Sở Nhất Phàm, tổng tài tập đoàn Sở Thị Hàn Thành. Cô ăn mặc cái kiểu gì vậy? Yêu ma quỷ quái, như con ngựa văn. Sở đại ca, em nhớ anh lắm. Làm gì? Nam nữ thụ thụ bất thân, ta nói cho cô biết, buông ra, thả ra. Cô làm gì vậy? Điên rồi sao? Đây không phải là quà gặp mặt sao? Hồi nhỏ, anh không phải thích Nhất như vậy sao? Ai hồi nhỏ với cô chứ? Ta nói cho cô biết, ta bây giờ là người của công chúng, ra ngoài phải chú ý hình tượng. Anh bây giờ không phải là vị hôn phu của ta sao? Ai là vị hôn phu của cô? Ở ngoài đừng có nói bậy. Im miệng. Làm gì vậy? Bản công tử bây giờ không muốn ở cùng một chỗ với yêu nữ như cô. Yêu nữ cái gì? Ta là vị hôn thê của anh đó. Xuống xe cho tôi ngay. Không. Buông tay ra. Cô là lưu manh sao? Tề Vân Vân, đại tiểu thư Tề gia. Sở Nhất Phàm, còn ở đây tình trạng ý thiếp nữa. Anh, một đại tài tử của Hàn Thành, lúc nào cũng làm ra vẻ thờ ơ với tôi, vênh váo như cây hành tây, tự cho mình là thanh cao. Sao? Giờ lại ở cùng với con tiện nhân này. Xuống xe cho tôi. Tề tiểu thư, tôi thế nào là chuyện của tôi, không cần cô phải bận tâm. Hơn nữa, cô ấy là vị hôn thê của tôi. Vị hôn thê? Nhất Phàm, anh nhất định đang đùa tôi. Loại hàng này cũng xứng với anh sao? Nhất Phàm gì chứ? Cả Nhất Phàm cô cũng dám gọi. Anh ấy là vị hôn phu của tôi. Cút ngay cho tôi. Con danh con, chán sống hả? Biến khỏi đây ngay. Tôi nể mặt Sở công tử nên tha cho cô một mạng. Nếu không thì sao? Đừng có được voi đòi tiên. Trên thế giới này có những người mà loại sâu bọ như cô không thể đắc tội được đâu. Hôm nay tôi nể mặt Sở công tử nên tha cho cô một mạng, nhưng cô phải quỳ xuống cho tôi. Nếu bản tiểu thư vui vẻ, tôi sẽ tha cho cô. Đây là cơ hội cuối cùng của cô đấy. Buông tôi ra. Dám động vào tôi sao? Nếu không tôi sẽ cho cô sống không yên ổn. Đủ rồi, Phi Nhi, đừng gây chuyện nữa. Đồ đê tiện, các người cứ đợi đấy. Sẽ có một ngày bản tiểu thư cho các người quỳ xuống cầu xin tôi. Ở đây có 50 vạn. Hãy mau rời khỏi Hàn Thành đi. Tề gia ở Hàn Thành, quyền thế ngập trời. Tề Vân Vân lại càng là đại tiểu thư nổi tiếng của Tề gia. Cô đắc tội với cô ta là tiêu đời rồi. Mau chạy trốn đi. Số tiền này anh cứ cầm lại đi. Tôi dù có nghèo cũng không tiêu tiền của đàn ông. Hơn nữa, Tề gia mà. Yên tâm, có tôi ở đây, không đáng ngại. Cô chỉ giỏi ba hoa. Alo, quay lại đây cho tôi. Công ty ngày mai sẽ phá sản. Sao lại thế này? Văn phòng tập đoàn Sở Thị. Tề Vân Vân, chuyện này. Sở lão phu nhân Sở gia. Thật sự không còn chỗ thương lượng nào nữa sao? Trước đây hai nhà chúng ta hợp tác rất tốt mà. Đúng là rất tốt. Nhưng ai bảo các người đắc tội với bản tiểu thư chứ? Dì Lưu, con về rồi. Dì Lưu, xin nhận của Phi Nhi một lại. Dì Lưu. Lưu Cầm, mẹ Sở Nhất Phàm. Năm đó, nếu không phải dì Kiêu mang con mất mạng ngoài đường rồi. Từ nay về sau, con sẽ không để dì và Nhất Phàm phải chịu tổn thương nữa. Con gái, con về là tốt rồi. Đừng nói những lời này nữa. Những năm qua đã để con chịu khổ ở bên ngoài rồi. Thì ra là cái sao chổi nhà ngươi. Ba, chuyện này không trách Phi Nhi được. Im miệng. Tiện nhân, nhìn cho kỹ. Trong này mới là 50 triệu đô. Đủ cho cô tiêu cả đời. Tề Vân Vân, nhà họ Tề các người chẳng là cái thá gì trong mắt tôi. Diệt nhà họ Tề các người chỉ trong vài phút. Thanh Long, cho ngươi 30 giây đến tập đoàn Sở ra. Nếu không, ta sẽ chôn sống cả Long tự doanh.
Còn Thanh Long, Bạch Hổ nữa chứ. Thanh Long chiến thần mà quen biết ngươi sao? Ngươi là cái thá gì? Trần Phi Nhi, đầu óc ngươi bị uống nước rồi sao? Thanh Long chiến thần là hạng nhà quê như ngươi có thể kết giao được sao? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy ta và người đàn ông của ngươi thân mật như thế nào. Người đâu, giữ con tiện nhân này lại cho ta. Đám ngu xuẩn, các người chán sống sao? Bái kiến Thanh Long đại nhân. Trần Phi Nhi nhìn thấy Thanh Long đại nhân mà không hành lễ. Thanh Long, ngươi chắc chắn muốn ta hành lễ với ngươi sao? Thanh Long đại nhân, vừa rồi chính con tiện nhân này dám kêu gào muốn diệt Tề gia chúng ta. Thanh Long đại nhân, người này với nhà chúng tôi không có bất kỳ quan hệ nào, tất cả đều là cô ta tự chuốc lấy. Tề Vân Vân, ngươi chán sống sao? Cô ta là người mà ngươi có thể đắc tội sao? Chẳng lẽ cô ta có thân phận đặc biệt gì sao? Cô ta có thân phận gì chứ? Không phải chỉ là kẻ bị Trần gia đuổi ra khỏi nhà sao? Hỗn xược, người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Thanh Long đại nhân, tôi đã làm sai điều gì? Tề ra các người chán sống thì đừng có lôi tôi vào. Cô ta chỉ là một con tiện nhân thôi mà, có gì ghê gớm chứ? Đồ có mắt như mù. Đại nhân, Thanh Long đến muộn. Mong im miệng. Thanh Long, ngươi có biết tội không? Là một trong tứ phương chiến thần của Long Quốc Thanh Long vệ, không trừ gian diệt ác, bảo vệ quốc gia, ngược lại còn bao che kẻ ác, gây hại cho một phương. Ngươi có xứng đáng là Thanh Long chiến thần sao? Thuộc hạ biết tội, xin đại nhân trách phạt. Kể từ hôm nay, hãy đến biên giới phía Bắc tác chiến. Không có lệnh triệu tập thì không được quay về nội địa. Kẻ nào vi phạm mệnh lệnh, chảm. Đại nhân, cô ta là ai vậy? Trần Phi Nhi, ngươi tưởng ngươi là ai? Ngươi dựa vào đâu mà phán xét Thanh Long đại nhân? Tề Vân Vân, Tề ra các ngươi chán sống sao? Ta là ai, ngươi chưa đủ tư cách để biết. Buông ra. Tề Vân Vân, ngươi thật sự là không thấy quan tài không rơi lệ. Trần Phi Nhi, ta sẽ lấy mạng ngươi. Đồ không biết điều. Đại nhân, muốn diệt Tề ra sao? Diệt Tề ra đối với ta dễ như trở bàn tay. Đưa tiểu thư của các ngươi về đi. Nhắn với lão gia Tề ra một câu. Nếu còn lần sau, ta sẽ khiến cả Tề ra các ngươi biến mất khỏi thế gian này. Thanh Long, thật khiến ta thất vọng. Nếu tứ phương chiến thần đều như ngươi, ta không ngại lấy mạng cả 4 người các ngươi. Đại nhân, ngươi đi đi. Trần Phi Nhi, vừa rồi là Sở Thúc nói không đúng. Sở Thúc ở đây, xin lỗi con. Trần Phi Nhi, Phi Nhi, chuyện hôn sự của con và Nhất Phàm, ta đồng ý. Con xem, hôn sự này nên tổ chức khi nào thì thích hợp. Khi nào tôi và Sở Nhất Phàm kết hôn, liên quan gì đến bà? Dì Lưu, chúng ta đi thôi. Những người này không đáng để dì thương hại. Đều tại con. Tại con hại Sở ra chúng ta, đắc tội với nhân vật lớn như Trần Phi Nhi. Mẹ, bây giờ sao mẹ lại trách con? Vừa rồi mẹ còn la to hơn cả con. Thưa quý ông, sàn đấu giá Hàn Thành. Thưa quý bà, chào mừng đến với sàn đấu giá Hàn Thành. Mẹ, con Trần Phi Nhi kia đến rồi. Đồ không biết điều, con tiện nhân này còn dám đến. Vân Nhi, Tề Lưu Hải, gia chủ Tề gia, chính con đàn bà này làm con bị thương. Ba phải làm chủ cho con. Hôm nay nhất định phải giữ người đàn bà này lại đây. Mọi người nhìn xem, Ngụy lão gia và con gái của ông ấy, Ngụy Vô Song đã đến. Ngụy gia chủ, lâu rồi không gặp. Ngụy Sơn Hà, lão gia chủ Ngụy gia, người vẫn khỏe mạnh như vậy. Sở lão phu nhân, lời này của bà chẳng khác nào dụ Ngụy gia chủ mất mạng sớm cả. Trần Phi Nhi, đây là nơi cô nên đến sao? Món đồ tiếp theo được đem ra đấu giá, tuyệt đối là một món cực phẩm. Món đồ này là đồ sứ men lam thời Minh Tuyên Đức, giá khởi điểm 5 triệu. Cái lọ sứ này trông có vẻ không đúng lắm. Giờ cô lại am hiểu về đồ sứ men lam rồi sao? Đồ nhà quê. Dám hoài nghi kết quả giám định của đại sư, thật không biết điều là gì. 10 triệu.
10 triệu mà cũng muốn mua. Sở ra các người đúng là si tâm vọng tưởng. 30 triệu. Tề gia quả nhiên là giàu có. Món đồ này theo giá thị trường thì nhiều nhất cũng chỉ 20 triệu. Thật sự là điên rồi. Lão phu nhân, sợ là hết tiền rồi. Còn tiếp tục trả giá không? Tôi ra giá. Tôi khuyên bà tốt nhất đừng mua cái lọ sứ men lam này. Đây không phải là thứ tốt lành gì đâu. Thật nực cười. Còn tiện nhân này đến giờ còn ở đó nói nhăng nói cuội. Đây chính là Lý đại sư, chuyên gia giám định, hàng đầu Hàn Thành, đích thân giám định. Làm sao có thể là giả được? Một cái lọ cốt để đựng cho cốt mà cũng dám mang ra đấu giá. Vô liêm sỉ, dám nói tôi bán lọ cốt. Sàn đấu giá Hàn Thành chúng tôi là nơi để cô làm càn sao? Người đâu? Đuổi người đàn bà điên này ra ngoài cho ta. Lọ cốt cũng dám mang ra bán đấu giá, còn không cho người ta nói nữa. Con nha đầu này từ đâu tới đây? Lý đại sư, chuyên gia giám định cao cấp Hàn Thành, dám chất vấn kết quả giám định của ta sao? Lý đại sư, mọi người hãy im lặng cho tôi. Nếu vị cô nương này nói có vấn đề, vậy chúng ta hãy để cô ấy nói. Cứ xem tôi biểu diễn đi. Tôi không hề nghi ngờ năng lực giám định đồ cổ của ngài. Vậy ngươi nói nhăng nói cuội cái gì? Ngươi có để ý thế núi sông của bức họa này không? Bức tranh tuy đẹp nhưng lại toát ra vẻ âm u. Còn có đứa bé trai mặt mày xanh xao trên đó nữa. Không phải hũ cho cốt thì là cái gì? Thật là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Lời nói nhảm nhí, dám trước mặt Lý đại sư mà ăn nói hàm hồ. Lý đại sư, người đã khuất chắc chắn là người trong hoàng tộc, chỉ là mắc bệnh dịch hoặc là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, không còn cách nào khác, sợ lây lan ra ngoài, cho nên mới phải hỏa táng thành cho cốt, niêm phong trong cái bình này. Nói miệng không có bằng chứng, không thể cô nói gì thì là cái đó được. Đến bây giờ ta xem ngươi còn gì để nói. Lý đại sư, người phụ nữ này rõ ràng là cố tình gây sự với ngài. Loại khốn nạn này nên lấy mạng quét đi cho rồi, để làm gương. Hôm nay nếu ngươi tìm ra được bát tự sinh tử của người đó, ta từ nay sẽ không dám định đồ cổ nữa. Nếu không tìm được, ta muốn ngươi bỏ mạng ở đây. Sao vậy Trần Phi Nhi? Sao chân ngươi vẫn còn run vậy? Bây giờ ngươi phế tứ chi thì còn có thể giữ lại cho ngươi cái mạng, nếu không thì chỉ có đường mất mạng. Ở đây xin mời Ngụy gia chủ làm chứng, kẻo lát nữa có người không chịu nhận. Được, ta cũng tiện thể kiếm chút lợi lộc. Ai trong các ngươi thắng, Ngụy gia ta sẽ đáp ứng một yêu cầu của người đó. Phi Nhi cô nương, cô thật sự chắc chắn bên trong có chữ sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi muốn đập vỡ đồ sứ đó sao? Thật là ngu dốt. Ở đây có nước nóng không? Có thể lấy cho tôi một ít được không? Tên giả thần giả quỷ, hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng một cách rõ ràng. Cái này sao có thể như vậy được? Đây chắc chắn là trò ảo thuật. Thật là ngu dốt. Đây là thuật ẩn sĩ, thợ gốm thời xưa thường dùng, chỉ có thể hiện ra qua nhiệt độ cao và rượu nóng phun lên. Họ Tề các người tặng hũ đựng cốt cho gia chủ Ngụy gia, là muốn nguyền rủa gia chủ Ngụy gia mất mạng sao? Trần Phi Nhi, ngươi ngậm máu phun người. Chúng ta làm sao lại tặng hũ đựng cốt cho gia chủ Ngụy gia? Nhất định là ngươi giở trò. May nhờ Trần cô nương có đôi mắt tinh tường, nếu không ta đã ôm hũ đựng cốt về quê rồi. Không ngờ Ngụy vô song, đại tiểu thư Ngụy gia, cô nương này cũng có chút bản lĩnh. Lý đại sư, giờ còn gì để nói? Ta học nghệ không tinh, nhìn lầm. Ta thề từ nay về sau sẽ không bao giờ dám định đồ cổ nữa. Cái gì? Lý đại sư lại muốn rút lui? Trần Phi Nhi, nhất định là ngươi giở trò. Ngươi dám vu khống Lý đại sư, ta đã biết các ngươi nhất định sẽ cắn lại. Trần Phi Nhi, giờ chúng ta phải làm sao? Trần Phi Nhi, đến giờ vẫn còn láo xược. Hôm nay chính là ngày mất mạng của ngươi.
Ta muốn ngươi không bước ra khỏi đại sảnh này được. Tề gia các người gan thật lớn. Hôm nay kẻ nào dám động vào Trần cô nương chính là đối đầu với Ngụy gia chúng ta. Ngụy lão, ngươi chắc chắn muốn nhúng tay vào chuyện này sao? Tề gia chúng ta chưa từng đắc tội với ngươi. Hôm nay các ngươi, ta Ngụy Sơn Hà làm việc cũng cần phải giải thích với các ngươi sao? Tóm lại, hôm nay Trần Phi Nhi cô nương và Sở gia, Ngụy gia ta bảo vệ. Cha, chuyện này chúng ta không thể bỏ qua như vậy. Còn im miệng. Ngụy lão, hôm nay nể mặt ông, ta có thể tha cho bọn chúng một con đường sống. Nhưng nếu còn có lần sau, đừng trách Tề gia chúng ta tàn nhẫn. Có vài người các ngươi không thể đắc tội. Ta khuyên Tề gia các ngươi đừng tìm đường mất mạng, nếu không sẽ mất mạng rất thảm. Vậy sao? Vậy thì cứ chờ xem. Trần Phi Nhi cô nương hối hận vì đắc tội với Tề gia không? Hối hận. Dám động đến người bên cạnh ta, dù là ai cũng phải mất mạng. Chuyện hôm nay đa tạ Ngụy gia chủ giúp đỡ. Nếu sau này có việc cần đến ta, cứ việc phân phó. Quả nhiên là con gái của Trần Quân Lâm, dám yêu dám hận quyết đoán. Ngươi quen biết cha ta, nguyên liệu và công nghệ của Sở Thị tập đoàn chúng tôi sẽ bao hết. Khi nào rảnh tôi sẽ điều người đến ký hợp đồng. Đa tạ Ngụy gia chủ. Ngụy đại ca, ngài chính là ân nhân của Sở Thị tập đoàn chúng tôi. Chúng tôi mãi mãi không quên ngài. Phi Nhi, ta biết trong lòng ngươi có rất nhiều nghi vấn. Vậy, ngươi và ta đến phòng riêng, chúng ta nói chuyện riêng một chút. Ngụy gia chủ, ta cũng không muốn vòng vo với ông. Cha ta rốt cuộc có quan hệ gì với ông? Năm đó chính là cha cô đã cứu ta. Nếu không có cha cô liều mình cứu giúp, Ngụy gia chúng ta đã diệt vong từ lâu rồi. Những năm qua chúng ta vẫn luôn tìm kiếm cô, nhưng không có bất kỳ tin tức gì. Cho đến mấy ngày trước, năm đó để không liên lụy đến dì Lưu, ta đã một mình rời đi. Nếu tiếp tục ở bên cạnh dì Lưu, ta chỉ sẽ hại bà ấy. Trần Phi Nhi, kỳ thực cô hiểu lầm lão gia tử rồi. Sở dĩ Trần lão gia tử năm đó đuổi cô ra khỏi nhà, đó hoàn toàn là vì muốn bảo vệ cô, bảo vệ ta. Ông đang nói đùa sao? Cha ta năm đó mất mạng vì tai nạn xe cộ. Mẹ ta nửa năm sau cũng đi theo ông ấy. Ta ốm yếu bệnh tật, ở Trần gia chịu hết nhục nhã. Lão gia tử, ông ta mù, ông ta không thấy sao? Gia tộc như vậy sao không khiến người ta lạnh lòng? Cha đừng khuyên tỷ Phi Nhi nữa. Con hiểu gì chứ? Năm đó nội bộ Trần gia xuất hiện vấn đề. Lão gia tử cũng chỉ là một cây làm chẳng nên non. Ông ấy sở dĩ đuổi cô ra khỏi nhà, đó là vì muốn bảo vệ cô. Không lâu sau khi cô rời khỏi gia tộc, lão gia tử đã uất hận mà qua đời. Trần gia cũng hoàn toàn rơi vào tay Trần Thiên Hà. Đó là hắn đáng đời, đó là hắn gieo gió gặt bão. Phi Nhi, lão gia tử dù có ngàn vạn lỗi lầm, ông ấy cũng đã qua đời rồi. Chẳng lẽ cô không thể tha thứ cho ông ấy sao? Năm đó nếu không phải ông ta nhất quyết bắt cha ta đến Bắc Kinh vận chuyển hàng, cha ta cũng sẽ không mất mạng, mẹ ta cũng sẽ không đi theo. Ta Trần Phi Nhi cả đời này cũng sẽ không tha thứ cho ông ta. Đây là thứ cha cô năm đó gửi cho ta, bảo ta sau này giao cho cô. Cha ta để lại. Trần gia những năm nay tuy vẫn là hào môn đệ nhất Long Quốc, nhưng nội bộ đã sớm tan rã. Biết tại sao không? Bởi vì chiếc nhẫn quyền lực tượng trưng cho Trần gia nằm ngay trong phong thư này. Trần gia không liên quan gì đến ta, ta chỉ cần lấy lại di vật của cha ta là được. Ngụy bá, con gái của ông vốn dĩ không sống quá 3 tuổi phải không? Ông đã tốn không ít tâm tư cho cô ấy. Tỷ Phi Nhi, tỷ, sao cô biết? Ông quên rồi sao? Nếu không phải gia tộc gặp biến cố, ta vốn nên kế thừa thân phận y tiên của mẫu thân ta, trở thành một y giả. Đúng rồi, sao ta lại quên chuyện này chứ? Năm đó chính là mẫu thân cô chỉ điểm chúng ta. Chúng ta vẫn luôn dùng phương thuốc này để điều dưỡng, nhưng hiệu quả ngày càng kém. Phi Nhi, cô có cách nào cứu chữa không? Phi Nhi tỷ tỷ, thì ra là vậy. Chắc hẳn các người đã dùng Uy Nguyên Phương trong Kỳ Hoàng dược thuật rồi phải không? Phương thuốc này trước khi vô song trưởng thành vẫn còn khá hiệu quả.
Nhưng sau khi cô ấy trưởng thành, hiệu quả sẽ ngày càng kém. Những gì cô nói hoàn toàn chính xác. Phi Nhi, cô có cách nào không? Thì ra là vậy. Vậy thì không có vấn đề gì rồi. Tôi sẽ kê cho Vô Song thêm 1 tuần thuốc nữa. 1 tuần sau, khi cô ấy uống hết, hãy để cô ấy đến tìm tôi. Tỷ tỷ Phi Nhi, tôi thật sự có thể hồi phục bình thường sao? Cô nương Phi Nhi, nếu cô có thể cứu Vô Song, Ngụy gia chúng tôi nguyện ý trả bất kỳ giá nào. Ngụy bá, ngài đã lo lắng quá rồi. Đây vốn là điều tôi nên báo đáp Ngụy gia. Nhà Sở Nhất Phàm, được rồi, tối nay cô cứ ngủ tạm ở phòng khách 1 đêm vậy. Phòng khách, ngủ đây. Sở Nhất Phàm, đây là chuyện gì thế này? Anh lại để vị hôn thê của mình ngủ ở phòng khách sao? Tôi sẽ tố cáo anh tội bắt nạt đấy. Im miệng. Nếu không phải thấy cô đã giúp tôi việc lớn, tôi mới không mang tên yêu nữ này về nhà đâu. Được rồi, có thể ở lại đây cũng coi như là một thắng lợi bước đầu. Hài lòng rồi. Con yêu, khi con nhìn thấy bức thư này, chắc hẳn đã trưởng thành rồi. Không biết con đã kết hôn với tên tiểu tử Sở gia chưa? Ba mẹ chúc phúc cho hai con. Con phải tin rằng tình yêu của ba mẹ dành cho con luôn ở đó. Hãy nhớ, phải trở thành một đứa trẻ nỗ lực. Ba yên tâm, con nhất định sẽ sống thật tốt. Nhất định. Sảnh chờ Sở thị tập đoàn. Phi Như tỷ tỷ, tỷ địch chữa trị như thế nào? Chúng ta đến Ngọc Khí Phường. Ngọc Khí Phường, đến đó làm gì? Từ xưa đã có câu ngọc dưỡng nhân. Vậy nên hôm nay ta sẽ chọn cho muội một miếng ngọc bội phù hợp với thể chất của muội. Như vậy cơ thể của muội sẽ dần dần hồi phục. Đi thôi. Ngọc Khí Phường Hàn Thành. Hai vị muốn mua ngọc bội hay đồ bày trí? Cửa hàng chúng tôi có rất nhiều loại. Lấy ra mấy món cổ ngọc thượng hạng của các người xem nào, chúng tôi chọn một chút. Cổ ngọc. Cổ ngọc không dễ thấy đâu. Món nào cũng là hàng hiếm cả. Yên tâm, không thiếu tiền của ngươi đâu. Được. Cô xem. Đẹp quá. Tiểu thư thật tinh mắt. Đây là bảo vật trấn tiệp của chúng tôi. Cô xem cái này. Cái này là huyết hồng sâm ngọc thượng đẳng đó. Nghe đồn là vật quý phi năm xưa từng đeo. Ngươi xem thử màu sắc này. Trời ơi, cái này là thật sao? Ngươi lấy thư rác rưởi này lừa gạt người ngoài nghề thì được, lấy ra lừa chúng ta, coi chúng ta là kẻ ngốc sao? Cô nương, cô nói gì vậy? Ngọc Khí Phường chúng tôi mở đã 100 năm, chưa từng bán hàng giả. Ngươi có ý gì? Tin hay không ta đuổi ngươi ra ngoài. Hôm nay ngươi không nói ra lẽ thì đừng hòng bước ra khỏi Ngọc Khí Phường này. Phi Nhi tỷ, nếu thật sự là cổ ngọc thượng đẳng, các ngươi sẽ đem đến đây bán sao? Thật nực cười. Dùng huyết sâm ngọc khâu trong đùi dê, trà trộn để hưởng lợi. Chẳng lẽ còn muốn ta nói rõ hơn nữa sao? Nếu thật sự là cổ ngọc thượng hạng, huyết sợi hẳn là thấm vào trung tâm. Có muốn chúng ta làm chứng không? Cô nương bớt giận, chúng ta có gì từ từ nói. Không ngờ hôm nay gặp được cao thủ. Nếu ở đây không có thứ chúng tôi muốn, chúng tôi sẽ đi. Đi thôi. Tiểu thư dừng bước. Chúng tôi có đồ vật là từ trong đó lấy ra. Lấy ra xem thử. Cái này chắc chắn là bảo bối. Ta cũng là vừa mới có được. Trời ơi, vậy mà là vòng ngọc. Vô Song, đừng. Phi Nhi tỷ, làm sao vậy? Ngươi, ta không có chạm vào cô ta, là cô ta tự ngất. Các người đây là ăn vạ. Mau tới đây, có người ăn vạ. Cô nương, cô nhìn xung quanh tôi xem. Toàn bộ đều là camera giám sát. Cô muốn ăn vạ, đừng hòng. Ai nói là ngươi làm? Lấy cho ta mấy khối tử ngọc, ta muốn cứu người.
Muốn lừa Tử Ngọc của lão tử. Đừng hòng. Ta nói cho ngươi biết, loại người như ngươi ta thấy nhiều rồi. Cút ngay cho ta, nếu không ta lập tức báo cảnh sát. Đây là con gái của Ngụy gia chủ Hàn Thành. Thiếu mấy đồng tiền ấy của ngươi sao? Nếu Vô Song có mệnh hệ gì, ta đề nghị đập nát tiệm của ngươi. Đây thật sự là con gái của Ngụy lão. Cái này sao có thể? Đây còn là người nữa sao? Cổ Ngọc nhiều âm hàn, mà thân thể Vô Song, bản thân nội hỏa quá vượng. Một khi tiếp xúc với âm hàn cổ Ngọc hơn 100 năm, liền sẽ như dầu sôi gặp nước đá vậy. Cô nương, cô có nhầm lẫn gì không vậy? Thứ này còn có thể chữa bệnh sao? Ta nói cho người biết, nếu người hại Vô Song tiểu thư, chúng ta ở đây đều có thể làm chứng. Dưỡng ngũ tạng, trị phiền táo, ăn hồn phách. Các ngươi hiểu cái gì? Tỉnh lại. Sao có thể như vậy được? Phi Nhi tỷ tỷ, ta đây là làm sao vậy? Ngươi này, cổ ngọc không phải tùy tiện đeo được đâu. Cổ ngọc bên trong ẩn chứa hàn khí và sát khí, ngươi không chịu đựng nổi đâu. Ta vốn định tìm một khối thượng hạng cổ ngọc và tử ngọc cho ngươi đeo, nếu không sẽ uổng mạng ngươi đó. Cảm ơn Phi Nhi tỷ tỷ. Chủ tiệm, gói khối thượng hạng cổ ngọc này và tử ngọc này lại. Được, tổng cộng 28 vạn, quẹt thẻ hay tiền mặt. Bên trong có 50 vạn, không cần thối lại. Số còn lại coi như bồi thường cho ngươi. Được rồi, hai vị cứ tự nhiên, lần sau lại ghé. Phi Nhi tỷ tỷ, cảm ơn tỷ. Ta hiện tại cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Tốt, vậy thì về nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Ngươi vừa mới khôi phục nguyên khí. Không sao, không phải người ngoài. Trời ơi! Trần Phi Nhi, tối qua cô đã làm gì tôi? Quần áo của tôi đâu? Quần áo bẩn rồi, tôi giặt rồi. Cô cởi đồ tôi ra. Vậy là cả người tôi đều bị cô nhìn thấy hết rồi. Đây đâu phải lần đầu, anh ngại sao? Alo, Sở tổng, không ổn rồi. Hàng của chúng ta bị cục quản lý chặn lại rồi. Có chuyện gì vậy, Ngụy gia chủ? Bọn chúng đúng là chán sống mà. Phi Nhi, chuyện gì vậy? Tề gia liên kết với nội gián của Sở gia, cùng nhau làm ra chuyện này. Bọn chúng đã ra tay với Ngụy gia rồi. Với Ngụy gia? Sao bọn chúng có thể ra tay với Ngụy gia được? Có thế lực bên ngoài nhúng tay vào. Hơn nữa, Tề Lưu Hải còn tuyên bố muốn khôi phục hàng hóa của hai nhà chúng ta bình thường. Chiều nay phải đến Tề gia một chuyến. Vậy chúng ta phải làm sao? Chúng ta đi tìm Ngụy gia chủ hội họp, cùng đến Tề gia. Được, đi thôi. Trần Phi Nhi, cô thật sự dám đến sao? Đúng là chán sống. Quả thật là thiên đường có lối ngươi không đi, địa ngục không cửa ngươi lại xông vào. Tề Lưu Hải, mau trả lại hàng hóa của hai nhà chúng tôi, nếu không ta sẽ khiến Tề gia các ngươi ở Hàn Thành này không có chỗ dung thân. Ngụy Sơn Hà, ngươi nghĩ Ngụy gia các ngươi còn có thực lực sao? Lão già, ngoan ngoãn giao ra cổ phần của Ngụy gia các ngươi, chúng ta còn có thể tha cho ngươi một con đường sống. Nếu không, năm sau ngày này chính là ngày giỗ của ngươi. Chỉ bằng mấy tên tôm tép các ngươi còn muốn chia chác Ngụy gia, thật là nằm mơ giữa ban ngày, cuồng vọng tự đại. Một con cún nhà có tang của Trần gia còn dám ở đây làm càn. Nói thật cho ngươi biết, hôm nay chính là ngày tiêu đời của ngươi. Trần Phi Nhi, ta sẽ không để ngươi tiêu đời dễ dàng đâu. Ta sẽ phế tứ chi của ngươi, làm người khuyết tật, để ngươi sống trong khổ sở. Vẫn cứ thích kiếm chuyện như vậy. Trần Phi Nhi, mau thả Tề tiểu thư ra. Con hoang của Trần Thiên Hà sao? Ngươi dám sỉ nhục Trần Cường thiếu gia? Người đâu, bắt lấy nó cho ta. Phi Nhi, chúng ta phải làm sao?
Tất cả dừng tay cho ta. Trần Cương, con riêng của Trần Thiên Hà. Lũ ngu xuẩn. Bái kiến Trần Cương đại thiếu gia. Muội muội tốt. Lâu rồi không gặp. Trần Cương ca ca. Giả vờ cái gì? Từ nhỏ đến lớn, anh có tôn trọng ta bao giờ? Cô đừng có được voi đòi tiên. Vốn định nói chuyện tử tế với cô. Cô nhất định phải kiếm chuyện sao? Có gì mà nói. Từ khi lũ các ngươi đuổi ta ra khỏi nhà, còn cần thiết phải nói nữa sao? Trần Phi Nhi, ngươi thật sự làm ta cười đau cả bụng. Đến bây giờ còn giả vờ không biết mình mấy cân mấy lượng sao? Nha đầu, hôm nay sẽ cho ngươi mở mang tầm mắt thực lực của Tề gia chúng ta. Dừng tay. Ta đang nói chuyện với muội muội ta. Liên quan gì đến các ngươi? Phi Nhi, chỉ cần muội bằng lòng giao ra nhẫn quyền lực, ta sẽ lập tức dẫn người rời đi. Tuyệt đối không quấy rầy cuộc sống hạnh phúc của muội. Nhẫn quyền lực, chưa từng nghe qua. Xem ra cô đãng trí lắm. Vậy ta nên giúp cô nhớ lại. Tuyết Nhi. Trần Cương, người có phải đàn ông không? Lại lấy một người phụ nữ ra uy hiếp ta. Muội muội, cuối cùng muội cũng nhớ ra rồi. Ta còn tưởng muội quên mất cô gái năm xưa ở bên muội rồi chứ. Nhưng muội yên tâm, chỉ cần muội giao ra nhẫn quyền lực, em trai ta Trần Long sẽ đưa cô ta về. Nói cho ta biết cô ấy ở đâu. Nói cho ta biết cô ấy ở đâu. Ngươi đừng nói. Tiểu nha đầu này cũng khá xinh xắn. Bây giờ nghĩ lại, vẫn còn thấy thú vị. Ngươi tên cặn bã, biến khỏi mắt ta, nếu không thì mất mạng. Ngươi có phải bị đốt cháy não rồi không? Ai cho ngươi lá gan dám nói chuyện với ta như vậy? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay nếu ngươi không giao nhẫn quyền lực ra, ta sẽ cho ngươi mất mạng không toàn thây. Đây là do ngươi tự chuốc lấy. Hôm nay ta, người nắm giữ chiếc nhẫn, tuyên án tử cho các ngươi. Ngươi làm ta cười đau cả bụng. Ngươi tính là cái thá gì? Có tư cách gì mà phán xét ta? Trần Phi Nhi, xem tiểu thuyết võ hiệp nhiều quá rồi. Còn người nắm giữ chiếc nhẫn, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Hai tay dâng lên nhẫn quyền lực, lấy mắt ra. Nếu không tôi sẽ gọi cho em trai tôi, Trần Long, lấy mạng Trần Tuyết. Chán sống, ta thấy ngươi mới là đứa chán sống. Thôi nào, Phi Nhi, đừng manh động. Xem ai dám động đến người giữ nhẫn. Cút. Thuộc hạ Thanh Long bái kiến người giữ nhẫn. Trần Phi Nhi, cô tìm diễn viên, cô tìm người chuyên nghiệp chút chứ. Diễn xuất dở tệ. Muội muội thật tốt với ca ca. Biết ca ca thích mỹ nữ, còn liên tục gửi đến đây. Mỹ nữ, xin hỏi cô là tốt nghiệp đại học truyền thông nào? Kẻ nào xúc phạm Long Quốc, mất mạng, khốn kiếp chán sống sao? Buông ta ra. Biết ta là ai không? Trần gia chúng ta là hào môn đệ nhất Long Môn. Ngươi chán sống rồi sao? Không phải diễn viên. Hắn là ai? Sống đến ngày tận mạng rồi. Thanh Long, thanh lý môn hộ. Ngươi dám? Khoan đã, Thanh Long. Hỏi lại lần cuối,
Tuyết Nhi ở đâu? Tao không quan tâm mày. Có phải là người giữ nhẫn gì đó không? Cả đời này cũng đừng hòng gặp lại Trần Tuyết. Người rốt cuộc là ai? Người rốt cuộc là ai? Người cũng xứng biết thân phận của ta sao? Làm gì? Trần Phi Nhi, ta nói cho người biết, nếu ngươi dám làm hại ta, Trần gia chúng ta sẽ không bỏ qua cho người đâu. Thanh Long, thả hắn ra. Người tiêu chắc rồi. Ta hỏi lại lần nữa, Tuyết Nhi rốt cuộc ở đâu? Tuyết Nhi từ nhỏ bị bỏ rơi, suýt mất mạng vì đói. Là ông nội đưa cô ấy về Trần gia. Từ nhỏ đến lớn đã chịu bao nhiêu khổ cực. Ngươi có biết không? Nếu ta không tính sai thời gian, cô ta chắc đã bị giày vò đến mất mạng rồi. Trần Phi Nhi, ta sẽ khiến người hối hận cả đời. Thả tôi ra. Sát thủ đứng đầu bảng xếp hạng bắt đầu thẩm vấn. Bảng xếp hạng sát thủ đứng đầu. Đưa tên ngốc này về Trần gia. Nói với Trần gia, có vài món nợ Trần Phi Nhi ta sớm muộn gì cũng sẽ tính sổ. Vâng. Lão Tề, nếu ngươi không muốn cả nhà bị diệt môn, ngươi biết nên làm gì rồi đấy. Đại nhân dạy phải. Người đại nhân muốn tìm, tiểu nhân biết phải làm sao. Thanh Long, chuẩn bị máy bay cho ta, chúng ta đến tội ác chi đô. Vâng. Trần Phi Nhi, cô điên rồi sao? Tội ác chi đô, đó là nơi vô cùng tàn khốc. Cô đến đó làm gì? Anh cũng muốn đi. Người phụ nữ mà Sở Nhất Phạm anh để mắt tới, dù có mất mạng, anh cũng sẽ bảo vệ cô ấy. Ở lại Hàn Thành, đợi em trở về. Đứng lại, ngươi từ đâu tới? Đồ ăn xin hôi hám. Tôi muốn tham gia quán bar. Chỉ ngươi cũng không thèm dò hỏi. Ở tội ác chi đô, Bạch Kim Hãn chúng ta là nơi dành cho những người có trên nghìn tỷ. Ngươi là cái thá gì? Quán bar Bạch Kim Hãn, ngươi cũng dám xông vào đây? Gọi quản lý của ngươi ra đây. Ngươi chán sống rồi phải không? Quản lý, có người gây rối, dám động đến Thái Tuế gia. Quản lý Bạch, người phụ trách quán bar Bạch Kim Hãn. Là tên nào chán sống, dám gây rối ở Bạch Kim Hãn? Là ta. Ngươi là cái thá gì? Trần, đây là nhẫn quyền lực của hào môn đệ nhất Long Quốc, Trần gia. Cô là Trần gia. Cô ta chỉ là một con ăn xin hôi hám. Ngươi cầm miệng cho ta. Vị tiểu thư này thân phận rất tôn quý, là người mà ngươi không thể đắc tội. Chuyện gì vậy? Trần gia vẫn luôn tìm kiếm nhẫn quyền lực. Ở trên người ai? Thiếu gia Trần gia, Trần Long cũng ở đây. Trước tiên cứ để tên này ở lại vài ngày đã. Vị tiểu thư này, quán bar của chúng tôi sắp bắt đầu rồi, mời cô vào. Tiểu thư, chính là chỗ này. Trò chơi của chúng ta sẽ bắt đầu ngay. Trần thiếu gia, nhẫn quyền lực của Trần gia các người đã được tìm thấy rồi, ở ngay trên người cô gái đó. Trần Long, thiếu gia Trần gia. Trần Long, hắn ta làm gì ở đây? Trần Phi Nhi, sao cô ta vẫn còn sống? Triệu tập toàn bộ nhân lực đến Bạch Kim Hãn. Kẻ nào không đến, lấy mạng. Chư vị mỹ nữ, các vị lão bản, xin chào. Buổi tối hôm nay tôi sẽ là người chủ trì. Mọi người có thấy tấm vải đỏ này không? Đây chính là phần thưởng cuối cùng cho người chiến thắng tối nay. Quá đáng.
Đại tiểu thư, Tuyết Nhi cuối cùng cũng gặp được cô rồi. Trò chơi tối nay gọi là nhất kích thiên kim. Mọi người có thấy bảng đấu giá này không? Chúng tôi sẽ phát cho mỗi người một phi tiêu. Mỗi người có 3 cơ hội đấu giá. Ai có tổng số vòng đấu giá cao nhất, người đó sẽ giành được phần thưởng trên đài. Được, có thể. Giá khởi điểm của mỗi phi tiêu là 1 triệu. Mỗi lần tăng giá không ít hơn 100.000. Mời mọi người ra giá. Tôi trả 500.000, tôi trả 2 triệu. Con nhỏ này tôi bao rồi? Con nhỏ này là của tôi. Tôi 700.000. Dám bắt nạt người của Trần gia, các người chán sống. Đừng. Vị tiểu thư này, mời cô tuân thủ quy tắc của Bạch Kim Hãn chúng tôi. Nếu muốn chơi thì xin hãy ra giá. Trò chơi rác rưởi này tôi không có hứng thú. Hôm nay tôi nhất định phải đưa cô ấy về nhà. Cản ta. Tiêu Đời, thật là một nữ nhân không biết điều. Còn dám ở đây láo xược. Người đâu, bắt cô ta lại cho ta. Đại tiểu thư, mau đi đi, đừng lo cho tôi. Trần Phi Nhi, cô bây giờ muốn đi đã quá muộn rồi. Bạch Kim Hãn hôm nay chính là ngày tiêu đời của ngươi. Chỉ bằng ngươi, thứ rác rưởi trốn đến tội ác chi đâu này sao? Đồ hỗn láo. Chỉ loại cặn bã như ngươi mà cũng dám đắc tội với Trần thiếu gia chúng ta. Sao không ngoan ngoãn giao nhẫn quyền lực ra, còn dám ở đây lớn tiếng khoác lác? Trần Phi Nhi, cô đây là đang tự tìm đường nộp mạng. Bản thiếu gia ở tội ác chi đô lăn lộn nhiều năm như vậy, nội tình không phải ngươi có thể tưởng tượng được. Nếu ta muốn, ngươi sẽ tiêu đời đến mức không còn mảnh vụn nào. Thế sao? Vậy thì để tôi xem át chủ bài của Trần gia tiểu thiếu gia là gì nào. Lũ khốn, dám đến Bạch Kim Hãn chúng ta gây rối. Ngươi ra ngoài hỏi thăm xem chủ Bạch Kim Hãn chúng ta là ai. Đó chính là Hồng Ngọc. Hồng tỷ, hôm nay lão tử sẽ dạy cho ngươi thế nào gọi là trời cao đất dày. Lần sau ta sẽ lấy mạng ngươi. Ngươi dám đánh ta, lên cho ta. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đánh cô ta, cản ta, mất mạng. Trần Phi Nhi, cô thật sự cho rằng mình biết chút võ công là có thể an toàn rời khỏi Bạch Kim Hãn sao? Hôm nay ta sẽ cho cô biết thế nào gọi là tự tìm đường nộp mạng. Ai dám động vào cô ấy? Hồng Ngọc, chủ Bạch Kim Hãn. Ta Hồng Ngọc nhất định sẽ lấy mạng hắn. Quản lý Bạch, ngươi thật to gan. Ân nhân cứu mạng của tiểu thư ta mà ngươi cũng dám động vào. Hồng tỷ, cô tha cho tôi đi. Tôi thật sự không biết cô ấy là ân nhân cứu mạng của cô. Hồng tỷ, có phải cô nhầm rồi không? Cô quen sao? Cô ta chính là con cún mất chủ của Trần gia chúng tôi. Hôm nay còn dám gây rối ở đây. Tôi đang định dạy dỗ cô ta đấy. Ngươi cầm miệng cho ta. Ngươi còn nói thêm một câu nữa, ta không ngại lấy mạng ngươi đâu. Không ngờ lại là cô. Hồng Ngọc, bái kiến ân nhân. Không ngờ gặp lại nhau. Cô đã trở thành chủ của tội ác chi đô. Trần Phi Nhi, ta mặc kệ hôm nay ai đến bảo vệ ngươi. Ngươi nhất định phải mất mạng. Nhẫn quyền lực ta nhất định phải có được. Trần Long, ngươi đừng có không biết điều. Nếu không, ta sẽ cho mấy trăm người các ngươi toàn bộ chôn thân ở đây. Hồng tỷ, cô quá đề cao bản thân rồi đấy. Cô ra ngoài xem đi. Người của tôi đã bao vây nơi này rồi. Hôm nay các ngươi khó thoát. Ngươi có biết vì sao ngươi mãi chỉ là kẻ đứng thứ hai không? Đó chỉ là chuyện trước kia. Từ hôm nay trở đi, ta chính là người đứng đầu tội ác chi đô. Bao năm qua, ta luôn khép nép vâng dạ với ngươi. Ta đã sớm chiêu mộ toàn bộ thế lực của tội ác chi đô rồi. Hôm nay chính là ngày tận mạng của ngươi. Trần Long, ngươi thật là ấu trĩ. Vì vậy, ngươi chỉ có thể làm lão nhị. Trần Phi Nhi, ngươi còn nói thêm một câu nữa, ta sẽ khiến ngươi sống không bằng mất mạng.
Hồng tỷ, đám phản đồ bên ngoài đã được xử lý xong. Trần Long, người cũng không động não chút nào. Ta Hồng Ngọc có thể đứng vững ở tội ác chi đô, chẳng lẽ chỉ dựa vào sắc đẹp này sao? Ân nhân, xin hỏi nên xử lý bọn chúng thế nào? Hồng tỷ, vừa rồi là lỗi của tôi nhất thời hồ đồ. Tỷ tha cho tôi lần này được không? Phi Nhi này, vừa nãy ta chỉ đùa với muội thôi, ta nào dám tranh giành nhẫn quyền lực với muội chứ. Phi Nhi tỷ, hỏi nên xử lý tên rác rưởi này thế nào? Phụ nữ tốt nhất đừng nên lấy mạng người. Cảm ơn. Tuy Trần Cường không nói cho tôi biết Tuyết Nhi đến tội ác chi đô như thế nào, nhưng chuyện này chắc chắn có liên quan đến ngươi. Vì vậy, mạng sống của ngươi cũng không cần giữ lại nữa. Phi Nhi tỷ, chuyện của Tuyết Nhi tôi thật sự không biết. Nếu tôi biết, ngươi không cần phải giải thích với ta. Nếu ngươi có dính líu đến chuyện của Tuyết Nhi thì ngươi cũng sẽ không xuất hiện ở đây. Chắc hẳn thân phận của tôi ngươi đã điều tra rồi chứ. Tôi đưa Tuyết Nhi về nhà trước. Nhà Trần Phi Nhi, Tuyết Nhi, muội thật sự đã suy nghĩ kỹ không về nhà với ta sao? Đại tiểu thư, tôi thật sự rất muốn ở bên cạnh tỷ, nhưng tôi không muốn trở thành gánh nặng của tỷ. Trần Tuyết, con nuôi Trần gia, sau này tôi vẫn sẽ ở lại Hàn Thành làm những việc mình muốn làm. Được, nếu muội muốn ở lại Hàn Thành, vậy ta tôn trọng muội, nhưng muội nhất định phải nhớ kỹ, sau này sẽ không có ai dám bắt nạt muội. Alo, Phi Nhi tỷ, không ổn rồi. Chu Tước bị tập kích trọng thương, Sở đại ca bị bắt đi rồi. Cái gì? Vô Song, ngươi từ từ nói, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Là rất nhiều người mặc trang phục đặc biệt. Chu Tước tỷ gọi người đó là Trấn Quốc gì đó. Trấn Quốc chiến thần, bọn họ cưỡng ép mang Sở đại ca đi. Cha, Ngụy gia chủ rốt cuộc làm sao vậy? Không biết làm sao nữa, rơi vào hôn mê. Bác sĩ nói không cứu được nữa rồi. Trấn Quốc chiến thần, ngươi thật to gan, ngay cả người đàn ông của ta mà ngươi cũng dám động vào. Đại tiểu thư, xảy ra chuyện gì vậy? Tuyết Nhi muội ở Hàn Thành bảo trọng, ta đi trước một bước. Cha, phòng bệnh viện, khi nào cha tỉnh lại vậy? Vô Song bị người ta ức hiếp rồi. Nhị ca, huynh tới làm gì? Chẳng phải lão gia tử Ngụy Sơn, thiếu gia Ngụy gia đã không xong rồi sao? Ta chuẩn bị tiễn ông ấy một đoạn đường. Không được, cha vẫn chưa qua đời, ta không cho phép anh làm bậy. Con danh con, đừng có được voi đòi tiên, cút ra ngoài cho ta ngay. Chán sống. Phi Như tỷ tỷ cuối cùng cũng tới rồi. Trần Phi Nhi, sao cô lại tới đây? Không sao, Phi Nhi tỷ tới rồi, đừng sợ. Trần Phi Nhi, cô tới cũng vô dụng thôi. Trấn Quốc chiến thần và Trần gia liên thủ đã phát lệnh truy sát cô rồi. Cô đây khó mà thoát khỏi. Vậy sao? Ta xem hôm nay người mất mạng hẳn là anh mới đúng. Trần Phi Nhi, anh còn nói nhảm nửa lời, ta sẽ lấy mạng anh. Phi Nhi tỷ tỷ, trước tiên xem cha ta thế nào đã, ông ấy sắp không xong rồi. Yên tâm, có ta ở đây, Ngụy gia chủ sẽ không sao. Phi Nhi tỷ, ta tin tưởng tỷ. Phi Nhi tỷ đang làm gì vậy? Trần Phi Nhi, cô đang làm gì vậy? Trần Phi Nhi, cô muốn mưu sát cha ta sao? Ta nhất định sẽ khiến cô mất mạng không có chỗ chôn, đồ khốn kiếp. Cho dù thật sự trúng độc, cũng không cần phải như vậy chứ. Cô chính là muốn hại mất mạng cha ta. Phi Nhi tỷ, như vậy thật sự có thể cứu cha ta sao? Cô yên tâm. Trần Phi Nhi, đồ điên, cô dừng tay cho ta. Cha, yên tâm đi, độc của Ngụy gia chủ đã được bài trừ hết rồi, không sao nữa. Trần Phi Nhi, cô lại dám hại mất mạng Ngụy gia chủ của ta. Ta, Ngụy Sơn, nhất định sẽ không tha cho cô. Nghịch tử, còn im miệng cho ta. Cha cuối cùng cũng tỉnh rồi. Sao có thể như vậy được? Vô Song, còn đỡ ta dậy. Cha, Phi Nhi cô nương, lần này may nhờ có cô,
Nếu không, lão phu đã mất mạng rồi. Ngụy gia chủ, đây là điều tôi nên làm. Ngụy Sơn, đồ nghiệt xúc, ngươi lại dám câu kết với người ngoài, hạ độc lão phu. Ta Ngụy Sơn Hà, không có đứa con bất hiếu như ngươi. Cha, tất cả đều là cha ép con. Tại sao chúng ta cứ phải đối đầu với Trần gia? Trần gia đó là thứ mà Ngụy gia chúng ta có thể đắc tội sao? Hơn nữa, hiện tại Trần gia đã ôm lấy cái đùi của Trấn Quốc chiến thần. Còn đối đầu với Trần gia, chúng ta chỉ có con đường mất mạng thôi. Đồ khốn kiếp. Ta Ngụy Sơn Hà, không có đứa con bất hiếu như ngươi. Đồ súc sinh. Trần Phi Nhi, đừng đắc ý. Ngày tiêu đời của cô sắp đến rồi. Trần gia chủ, ngài có chuyện gì sao? Trần Phi Nhi hẳn là đang ở bên cạnh ngươi phải không? Trần gia chủ, ngài thật là liệu sự như thần. Trần Phi Nhi đang ở ngay bên cạnh tôi. Bớt nói nhảm, mở video call lên. Đưa điện thoại cho Trần Phi Nhi. Trần Phi Nhi, Trần gia chủ gọi video cho ngươi. Trần Thiên Hà, ông có chuyện gì thì nhắm vào ta đây. Ông làm gì hắn? Trần Phi Nhi, muốn cứu người đàn ông của cô, lập tức đến nhà máy bỏ hoang ngoại ô Hàn Thành. Nếu không đến, ta sẽ cho người đàn ông của cô sống không bằng mất mạng. Trần Thiên Hà, ông dám? Cô xem lão tử có dám hay không? Phi Nhi, nhất định đừng tới. Trần Thiên Hà, ta muốn lấy mạng ông. Trần Thiên Hà, dừng tay lại cho ta. Cô chỉ còn chưa đến 10 phút. Trần Thiên Hà, lũ khốn kiếp các ngươi, ta muốn lấy mạng các ngươi. Phi Nhi tỷ, tôi đã nói rồi, chúng ta không thể đắc tội với Trần gia. Các ngươi cứ không tin. Bây giờ thì các ngươi đã câm miệng. Trần Phi Nhi, ngươi nếu không phải nể mặt Ngụy gia chủ thì ta đã sớm lấy mạng ngươi rồi. Cút. Vô Song, chăm sóc Ngụy gia chủ cho tốt. Tất cả đều là do con tiện nhân Trần Phi Nhi này. Trần Thiên Hà, gia chủ Trần gia, hôm nay lão tử nhất định phải phế nó. Trần gia chủ, hôm nay nếu Trần Phi Nhi dám đến, dưới sự sắp xếp chu đáo của ngài, e là có cánh cũng khó thoát. Ta và Trần Phi Nhi đó cũng có mối thù không đội trời chung. Hôm nay được Trần gia chủ giúp đỡ, suốt đời khó quên. Con tiện nhân này hôm nay chắc chắn phải mất mạng. Yên tâm, đợi bổn thiếu gia dưỡng thương xong, sẽ xử lý Trần Phi Nhi trước. Lão tử sẽ lập tức lấy mạng ngươi. Sở Nhất Phàm, không ngờ ngươi cũng có ngày hôm nay. Yên tâm đi, ta không nỡ lấy mạng ngươi đâu. Gã đàn ông thối tha, giả vờ thanh cao cái gì? Hôm nay ta sẽ chơi mất mạng ngươi ngay tại đây. Ta xem vị hôn thê của ngươi có thể làm gì được ta. Tề tiểu thư, đừng vội, đợi ta dưỡng thương xong, ba chúng ta chẳng phải rất vui vẻ sao? Ai dám động đến Nhất Phàm nữa, mất mạng. Còn nha đầu thối, cô thật sự dám đến? Trần Phi Nhi, hôm nay cô đã đến rồi thì đừng hòng sống mà đi ra ngoài. Trần Phi Nhi, hôm nay chính là ngày tiêu đời của ngươi, còn không mau quỳ xuống cầu xin chúng ta thả người. Còn ngây ra đó làm gì? Tề Vân Vân, ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa, nếu không mất mạng. Trần Phi Nhi, cô có phải vẫn chưa hiểu rõ tình hình hiện tại không? Trần Phi Nhi, xem ra hôm nay ta phải cho ngươi một bài học nhớ đời. Tề Vân Vân, Trần Phi Nhi, em đi đi, đi mau. Tiếng kêu la thảm thiết này chẳng tuyệt vời sao? Còn muốn thêm lần nữa không? Lũ cầm thú các ngươi, ta sẽ lấy mạng các ngươi.
muốn lấy mạng chúng ta. Thật nực cười. Đừng tưởng mình là người giữ nhẫn thì ghê gớm lắm. Đàn ông của ngươi vẫn bị chúng ta làm nhục. Trần Phi Nhi, nể tình chúng ta là người một nhà, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Từ chỗ ngươi quỳ mà bò lại cho ta, đem chiếc nhẫn quyền lực ngoan ngoãn dâng lên. Nếu không, ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến đàn ông của ngươi bị người ta chơi mất mạng như thế nào. Trần Thiên Hà, ngươi đừng quá đáng. Đến bây giờ ngươi còn giả bộ uy phong người giữ nhẫn sao? Thật nực cười. Xem ra vị đại nhân giữ nhẫn của chúng ta vẫn chưa cảm nhận được thành ý của chúng ta. Tề Vân Vân, ngươi dừng tay cho ta. Bộ dạng đáng thương này thật khiến người ta đau lòng. Cút, thằng đàn ông hèn hạ. Tề Vân Vân, Trần Phi Nhi, ngươi quỳ hay không quỳ? Trần Phi Nhi, đừng quỳ. Có phải ta quỳ xuống đưa nhẫn quyền lực cho các ngươi thì sẽ thả Nhất Phàm. Lão phu nói chuyện từ trước đến nay đều là nói lời giữ lời. Được, ta quỳ. Đừng quỳ. Câm miệng cho ta. Ngươi mà nói thêm một câu nữa ta sẽ phế ngươi trước. Ta quỳ. Trần Phi Nhi, không ngờ ngươi cũng có ngày hôm nay. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với Trần gia chúng ta. Anh em, cho vị muội muội này thêm chút gia vị. Trần Phi Nhi, ta cho người thêm chút gia vị. Trần Phi Nhi, ngươi có ngày hôm nay đều là do ngươi tự chuốc lấy. Được. Trần Phi Nhi, mau giao nhẫn quyền lực ra đây. Trần Thiên Hà, ngươi lập tức thả người cho ta. Bao nhiêu năm nay ta hao tâm tổn trí, cuối cùng cũng có được nhẫn quyền lực này. Từ hôm nay trở đi, ta nắm quyền Trần gia, ta xem còn ai dám không phục. Kể cả những lão già kia đều phải nghe ta. Trần Thiên Hà, ngươi thả người cho ta. Các ngươi nghe thấy không? Dám bảo ta thả người. Ta khi nào nói thả người? Trần Phi Nhi, ngươi còn muốn thả người? Ngươi hôm nay đến thì đừng hòng sống mà quay về. Trần Phi Nhi, nói thật cho ngươi biết, ngươi và Sở Nhất Phàm hôm nay ai cũng đừng hòng đi. Hỏi ngươi lần cuối, thả hay không thả? Trần Phi Nhi, ngươi mau thả người đi nếu còn muốn sống. Trấn quốc đại nhân đã ban bố sát lệnh, cho dù ngươi có sống sót từ đây trở ra cũng không sống nổi nữa. Lệnh tru sát gì chứ, tôi còn chẳng để vào mắt. Trần Phi Nhi, ngươi muốn làm gì? Ai biết điều thì đừng động đậy, nếu không ta lấy mạng hắn. Trần Phi Nhi, ngươi đây là tự tìm đường nộp mạng. Không sao, ta sẽ đưa anh về nhà. Tất cả lui ra cho ta. Ai dám động đậy, ta sẽ lấy mạng kẻ đó. Trần Phi Nhi, hôm nay dù chúng ta đều mất mạng hết, ta cũng không thể để ngươi rời đi. Tất cả xông lên cho ta, lấy mạng cô ta cho ta. Hôm nay dù là ai cũng không thể ngăn cản ta lấy mạng ngươi. Ta nói cho ngươi biết, Trấn quốc chiến thần đích thân hạ lệnh, muốn ngươi triệt để ở lại đây. Nếu chúng ta thả ngươi đi, cả Trần gia chúng ta đều sẽ bị chôn cùng với ngươi. Gan to thật, dám ra tay với ta. Hắn không sợ Long Hoàng trách tội sao? Trấn quốc chiến thần là trụ cột của quốc gia, dù có lấy mạng ngươi, Long Hoàng cũng sẽ không nói gì. Ngươi thật sự là không biết điều. Hôm nay ta muốn xem thử
Nếu ta muốn đi, ai có thể cản ta? Trần Phi Nhi, hôm nay người thật sự nghĩ mình có thể đi được sao? Tham kiến Trấn Quốc Chiến Thần. Phi Nhi, chính hắn là người đã đánh Chu Tước. Hàn Thủ Nhất, người có phải đàn ông không? Ta thân là Trấn Quốc Chiến Thần. Hàn Thủ Nhất, Trấn Quốc Chiến Thần. Ta làm gì, cần phải báo cáo với ngươi sao? Loại thủ đoạn hèn hạ này, ngươi cũng có thể sử dụng được. Chỉ bằng kẻ bịt đầu che mặt như ngươi, cũng xứng làm Trấn Quốc Chiến Thần. Trần Phi Nhi, ngươi cầm miệng cho ta. Danh hiệu Trấn Quốc Chiến Thần há để ngươi có thể sỉ nhục? Đồ nghịch tử, đến bây giờ còn dám hỗn xược, nói ta hỗn xược. Ta thân là người giữ nhẫn của Long Quốc, tiền trảm hậu tấu, được Long Hoàng đặt cách. Ta thấy kẻ hỗn xược chính là lũ ngu xuẩn các ngươi. Người giữ nhẫn Trần Phi Nhi, ngươi thật sự nghĩ rằng những việc ngươi làm Long Hoàng không biết sao? Người giữ nhẫn đời đời tương truyền, sư phụ của ngươi là người giữ nhẫn. Sau khi ông ấy mất mạng, ngươi kế thừa thân phận người giữ nhẫn của ông ấy, có vấn đề gì sao? Đạo lý công cao cái chủ, ngươi không thể không hiểu chứ. Quyền lực của người giữ nhẫn quá lớn, ngay cả Long Hoàng cũng lo sợ. Ngươi nói ngươi có thể không mất mạng sao? Hàn Thủ Nhất, ngươi đây là đang ly gián, thủ đoạn quá thấp kém. Ngươi nói ta ly gián, vậy ngươi xem cái này đi. Lạnh, đây là lệnh tru sát. Không sai, nếu không phải Long Hoàng ngầm ra lệnh, ta làm sao có được lệnh tru sát? Trần Phi Nhi, hôm nay người nhất định khó thoát. Trần Phi Nhi, ngươi đừng phản kháng nữa, buông tay chịu trói đi. Lệnh tru sát ban ra với tội danh phản quốc, người của Long Quốc đều có thể lấy mạng ngươi mà không bị tội. Ngươi trốn không thoát đâu. Muốn ta mất mạng, vậy các ngươi cũng phải có bản lĩnh đó. Trần Phi Nhi, chẳng lẽ ngươi còn muốn một mình chống lại cả Long Quốc sao? Nếu ta muốn, ta có thể trực tiếp mang theo triệu quân cho ngươi thành cho bụi. Trần Phi Nhi, ngươi đừng có không biết điều. Các ngươi muốn lấy mạng ta, chẳng lẽ ta phải ngồi chờ các ngươi lấy mạng sao? Nếu không thì ngươi có thể làm gì? Phải biết nơi này chính là Long Quốc. Nếu ngươi an phận ở nước ngoài, làm sát thủ chi vương của ngươi thì cũng chẳng có gì. Thế mà ngươi lại dám chạy về đây. Đây chính là tự tìm đường nộp mạng, lợi dụng lúc ta không ở Long Quốc, tự mình dẫn người cướp đi vị hôn phu của ta, lại còn ở đây giả truyền tru sát lệnh. Yêu ngôn hoặc chúng, chỉ loại bại hoại như ngươi mà cũng xứng làm Trấn Quốc Chiến Thần sao? Hôm nay ta lấy danh nghĩa người giữ nhẫn tuyên án tử cho Hàn Thủ Nhất, do ta tự mình thi hành. Trần Phi Nhi, ngươi điên rồi sao? Lại dám tuyên án tử cho Trấn Quốc Chiến Thần? Thật đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Sao không quỳ xuống cầu xin tha thứ, lại còn dám lớn tiếng nói bậy? Trần Phi Nhi, ngươi thật đúng là tự coi trọng mình quá đấy. Ta thân là Long Quốc Trấn Quốc Chiến Thần, lấy mạng ngươi cũng giống như lấy mạng một con kiến vậy. Hơn nữa ở đây còn có 3 vị chiến thần. Đây chính là chỗ dựa của ngươi sao? Thật đúng là nực cười. Trần Phi Nhi, ta thấy ngươi là đang tìm đường nộp mạng. Thú vị đấy. Các ngươi tưởng rằng ta thật sự không có chút chuẩn bị nào sao? Những trò hề của ngươi trước mặt thực lực tuyệt đối đều không đáng nhắc tới. Trần Phi Nhi, hôm nay nếu không lấy mạng ngươi, lão tử sẽ không làm Trấn Quốc Chiến Thần nữa. Phi Nhi, chúng ta bây giờ phải làm sao? Không sao, có ta ở đây, cho ngươi cơ hội cuối cùng. Bây giờ lui ra, ta tha cho ngươi một mạng. Lão tử cần ngươi tha mạng sao? Thật đúng là nực cười đến cực điểm. Trần Phi Nhi, lão tử hôm nay không chỉ muốn lấy mạng ngươi, mà còn muốn cho ngươi thân bại danh liệt muôn đời, trở thành nỗi nhục lớn nhất của Long Quốc. Nếu đã như vậy, vậy thì không cần phải nói nữa. Ra đi. Cái gì? Sao có thể như vậy? Linh xếp hạng 2 trên sát thủ bảng, Yêu Quỷ xếp hạng 4, cùng với Yến Chi xếp hạng 5. Không ngờ danh tiếng của mấy anh em chúng ta lại vang dội ở Long Quốc như vậy. Vị tiểu soái ca này có hứng thú chơi đùa với ta một chút không? Trần Phi Nhi, người thật sự muốn cùng ta sống mái sao? Hàn Thủ Nhất, người nói cái thứ nhảm nhí gì vậy?
Ngươi muốn lấy mạng Phi Nhi tỷ, chúng ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn. Lâu nay đã nghe nói 5 sát thủ đứng đầu bảng xếp hạng của chúng tôi, đủ sức sánh ngang với chiến thần Long Quốc. Hôm nay may mắn được gặp, tất nhiên phải lãnh giáo một phen. Cuồng vọng đến cùng cực. Hôm nay ta sẽ cho lũ tạp chủng các ngươi mất mạng không có chỗ chôn. Nơi này là Long Quốc. Nếu các ngươi dám làm loạn thì đừng hòng sống mà rời khỏi đây. Đối với sát thủ chúng tôi mà nói, sống thêm được ngày nào thì hay ngày ấy. Mạng của chúng tôi là của tỷ tỷ Phi. Nếu tỷ ấy muốn ta mất mạng thì ta chỉ có nước mất mạng mà thôi. Lấy mạng hết đi, không chừa một ai. Ngươi dám? Trần Phi Nhi, hôm nay ta sẽ tự tay lấy mạng ngươi. Không biết điều, bảo vệ Nhất Phàm cho ta, những chuyện còn lại cứ giao cho ta. Em nhất định đừng xảy ra chuyện gì. Hàn Thủ Nhất, hôm nay ta với thân phận người giữ nhẫn thi hành án tử cho ngươi. Ngươi có oán hận gì không? Án tử cái gì chứ? Hôm nay lão tử sẽ triệt để lấy mạng ngươi, kẻ giữ nhẫn. Chiến thần đại nhân, sao có thể như vậy? Các ngươi còn muốn ra tay sao? Là chiến thần Long Quốc, không trừng gian diệt ác, không bảo vệ đất nước, ngược lại còn tiếp tay cho kẻ ác gây hại một phương. Có xứng đáng làm chiến thần không? Thuộc hạ biết tội, xin đại nhân trách phạt. Từ hôm nay tước bỏ danh hiệu chiến thần, không được làm những chuyện tổn hại trời đất nữa. Nếu còn dám tái phạm, phế. Thuộc hạ tuân lệnh. Trần Thiên Hà, cha mẹ ta, còn có ông nội ta rốt cuộc mất mạng như thế nào? Ngươi dám nói nửa lời giả dối, ta sẽ cho ngươi sống không bằng mất mạng. Trần Phi Nhi, ta không biết ngươi đang nói gì. Nói cho ta biết. Tất cả là do các ngươi ép ta. Tại sao đại ca lại ưu tú như vậy? Tại sao ngươi chưa sinh ra đã là người thừa kế của Trần gia rồi? Tại sao? Vậy ngươi lại hại mất mạng cha mẹ ta, hại mất mạng ông nội ta sao? Đồ không bằng súc sinh. Xong rồi, tất cả đều xong rồi. Mọi thứ đều đã kết thúc. Phế Trần Thiên Hà cho ta, lấy mạng lũ súc sinh này cho ta, không chừa một tên. Tề Lưu Hải, Tề Vân Vân, tất cả những điều này đều là do các ngươi tự chuốc lấy. Nhà Sở Nhất Phàm, Trần Phi Nhi, lấy cho ta bộ đồ ngủ, quên mất rồi. Cám dỗ ta. Lại đây nào. Trần Phi Nhi, em làm gì vậy? Trời ơi. Trần Phi Nhi, em đang làm gì vậy? Chồng ơi, chẳng phải anh vừa mới ám chỉ em sao? Anh nói em muốn làm gì nào? Anh nào có. Yên tâm đi, em sẽ bảo vệ anh chu đáo. Tránh ra. Cha, tòa án Long Quốc, Phi Nhi tỷ tỷ sẽ không sao chứ? Thế đạo này là gì? Người tốt luôn bị xét xử. Ngụy lão cứ yên tâm, Phi Nhi nhất định sẽ không sao. Đưa bị cáo Trần Phi Nhi lên điện. Hoàng Phổ Dân, tránh án. Trật tự, trật tự. Tại thẩm phán đường không được ồn ào. Bị cáo thân là người giữ nhẫn Long Quốc, công nhiên kích sát trấn quốc chiến thần, trụ cột Long Quốc ta, xem an nguy quốc gia như trò đùa. Ngươi sao xứng đáng làm người giữ nhẫn? Bị cáo thân là trọng thần Long Quốc, tùy ý sát hại công dân Long Quốc. Hành vi như vậy trời người cùng phẫn nộ. Ba đại tội trên đều là tội mất mạng. Trần Phi Nhi, ngươi có biết tội? Chỉ có vậy thôi sao? Còn gì nữa không? Trần Phi Nhi, đây là thẩm phán đường, ngươi đừng có ngông cuồng. Hoàng Phổ Dân, ngươi chỉ là một tên thư sinh mùa bút lộng văn, ngươi có tư cách gì xét xử ta? Trần Phi Nhi, ngươi gào thét trước thẩm phán đường, coi thường pháp luật. Pháp luật? Ngươi là cái thá gì?
Ngươi thật sự cho rằng trên đời này không ai trị được ngươi sao? Người đâu, trói cô ta lại cho ta. Lăng Trì, ngay tại đây. Bắt ta. Ngươi có tư cách gì? Hoàng Phổ Dân. Ta phụng hoàng mệnh, một mình ở nước ngoài. Khi trận chiến bắt đầu, ngươi ở đâu? Lúc một người một kiếm lấy mạng Hoàng Đình Nam Man, ngươi lại ở đâu? Này, ta bất quá chỉ lấy mạng một tên phản đồ lừa đời, ngươi lại muốn xét xử ta? Trần Phi Nhi, ngươi nghe cho kỹ, ngươi khiến người oán hận đến mức nào. Bản chánh án làm sao có thể dung tha cho ngươi? Một lũ ô hợp cũng dám ở đây kêu gào. Nếu ta cầm nhẫn trong tay, nhất định đồ diệt hết các ngươi. Trần Phi Nhi, ngươi câm miệng cho ta. Hôm nay không lấy mạng ngươi, bản thẩm phán quan làm sao phục chúng? Long Hoàng làm sao phục chúng? Bị cáo Trần Phi Nhi, bản chánh án tuyên bố án tử, thi hành án ngay lập tức. Trần Phi Nhi, ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Hôm nay không phải bản thẩm phán quan muốn lấy mạng ngươi, mà là đại cục thời thế muốn lấy mạng ngươi. Muốn lấy mạng ta, các ngươi cũng xứng sao? Ai dám tiến lên một bước, Phượng tự doanh ta sẽ liều mất mạng với hắn. Hôm nay ta thành lòng ở đây, ai muốn động vào đại nhân thì bước qua xác ta. Phản rồi, tất cả đều phản rồi phải không? Chu Tước, Thanh Long, các ngươi muốn tạo phản sao? Tránh án đảo điên trắng đen thế này, phản thì đã sao? Người đâu? Bắt hết lũ nghịch tặc này cho ta, lấy mạng ngay tại chỗ. Ta chỉ đùa với chúng một chút thôi. Không làm vậy thì làm sao ta biết được chiến thần trấn quốc cài bao nhiêu gián điệp, gan to gần đất xa trời còn dám mạnh miệng. Người đâu, lập tức thi hành án tử. Hoàng Phổ Dân, hôm nay ta với tư cách là người giữ nhẫn tuyên án tử cho ngươi. Lão Long, còn trốn ở đâu nữa? Không ra nữa thì những người này đều phải mất mạng. Còn nhóc đáng ghét, gây ra chuyện lớn như vậy. Long Hoàng, quân chủ Long Quốc, lại muốn ta dọn dẹp cho ngươi. Bái kiến Long Hoàng. Trần Phi Nhi, gặp bản hoàng mà sao không quỳ? Người giữ nhẫn quỳ thiên địa chính đạo, quỳ luật pháp, cần gì phải quỳ lại quân vương phàm tục? Tốt, quả nhiên là con hơn cha, là nhà có phúc. Trần Phi Nhi, do con làm người giữ nhẫn là phúc của Long Quốc ta. Đều đứng dậy đi. Nhất Phàm, Phi Nhi, thời gian qua đã để em lo lắng sợ hãi rồi, sau này sẽ không để em phải chịu uất ức nữa. Chúng ta kết hôn đi. Sao vậy? Chu Tước tiểu thư lại có chút ghen tị rồi sao? Nam nữ thụ thụ bất thân, buông tay. Ta nói cho cô biết, buông tay ra. Cô làm gì vậy? Cô điên rồi. Anh không phải là vị hôn phu của ta sao? Ai là vị hôn phu của cô? Ở bên ngoài đừng nói lung tung.